Xong rồi có một thằng cởi áo này. Chú mới sang qua rồi giờ chú mới cái sợi. Dạ. Chú ấy mà đi chú tháo ra cái gì cả. Giàng Mỹ Linh này trước đi mua kem bé tí bây giờ lớn thế nhỉ? Làm con dâu được rồi đấy. Lại là số rồi cho cứ chủ to. Cho máy nó rong thế này.